Good evening, everyone. Chào quý vị. Let's continue with this chant instructions. Tiếp tục nghiên cứu lời dạy Ngài Tiến Hóa. Yes. Master, we had a question from last night on this slide about no speaking, no transmission. Oh yeah, last night there's an outstanding question. 昨天晚上 có câu hỏi. What is the question again? What is the question? Something about no transmission and the Buddha and Mahakashyapa and the flower. What is that question again? Question is regards to no speaking, no transmission, because when the Buddha passed the Dharma to Mahakashyapa, he was holding a flower, and Mahakashyapa is the only one that smiled back, and the Dharma was transmitted to Mahakashyapa. So to the person, it's no speaking transmission instead of no speaking, no transmission. So what is the question? What is that person's question again? The last sentence, I don't understand. What is the question? The question is why the ultimate Dharma, no speaking, no transmission, instead of no speaking, transmission. Okay. I understand now. Okay. No speaking transmission, meaning silent transmission, right? Instead of no speaking nor transmission. Okay. So to this person, there's transmission between the Buddha and Mahakashyapa. Câu chuyện. There's no Vietnamese tonight. I don't need to explain in Vietnamese. Okay. Oh yeah, there's some Vietnamese. Câu hỏi là pháp mà tối thường thì không có nói mà cũng không có truyền. Thì người ta hỏi gì cho Đức Phật truyền cái pháp cho Ma Ca Diếp, cầm cái hoa lên truyền Ma Ca Diếp, thì đó Ma cái nhận cái pháp, thì không phải gọi đó là không có nói mà truyền hay là sao? Có truyền rồi. So this person feels his transmission between the Buddha and Mahakashyapa. Okay.
So is the case, if you expand the question, so is the case with patriarch to patriarch. From generation to generation, they transmit the Dharma from generation to generation. Giống như có thể nói rộng hơn một tí nữa, là sau đó những cái người vị tổ đó, ta truyền cái pháp đời này qua đời sau. It's a very good question. Okay. Thầy Hiền Trì nghĩ sao? Ask the old monk if he's well enough to answer questions, to field questions. Thì cái pháp mà theo con hiểu, cái khi Đức Phật đưa cái đấu hoa lên thì ngài Ca Diếp mới nhận biết là Đức Phật truyền cái Phật tánh, cái biết đó. Thì ngài Ca Diếp nhận ra cái Đức Phật muốn chỉ cái đó. Thì cái đó không thể nào nói mà truyền, hay là nó là một với Phật tánh của mọi người mọi loài, thành ra không có cái vật gì để truyền qua người khác được. He says there's no transmission because the Buddha simply held up a flower and Mahakashyapa recognized the Dharma, so it's no transmission. It's funny to look at him because he looks like a dog with a black patch on the left eye. Thầy nhìn ông này thầy cũng tủm tỉm cười, tại vì niệm nhiệt ăn mặt ông giống như con chó dện vậy đó. Cháu mặt chó mắt nó đen bên đó. You know those cute dogs where half of the face is black. Never mind. Okay, anyone else would like to say anything? Ai muốn có ý kiến gì không? Who's the question? Who asked the question again? This, huh? Derek asked the question. Derek, the same Derek or another one? The same one. The same Derek. Oh, okay. Oh well. Okay. No speaking, no transmission. Okay. What happened in this in the interchange between the Buddha and Mahakashyapa cannot be a term as transmission. It is recognized as transmission, but the actual process is not a transmission. Okay. Thầy nói đó, cái giữa Ngài Đức Phật với Ngài Ma Ca Diếp á, là một cái này không thể gọi, thiệt ra không có cái gì truyền hết á, nhưng đều á, người ta ngoài nói với người ngoài thì nói đó là cái truyền. Okay. Because as Master Xian said, như ông thầy già mới nói đó, okay, all the Buddha did was hold up a flower. Okay. Đức Phật chỉ cầm cánh hoa lên thôi. Okay. And everyone in the assembly was looking at it, and only Mahakashyapa has this faint smile on his face. Thì tất cả mọi người trong đại chúng không có ai có cái phản ứng gì hết, trừ ra ngoài Mahaka Diếp đó là có cái bỗng nhiên mỉm cười một tí. Okay. And that the Buddha recognized Mahakashyapa as, even though his officially, even though he was earlier recognized as an arhat alone, only an arhat, a lowly four-stage arhat, you will. Thì mặc dầu rằng là trước đó Đức Phật xác nhận Ngài Mahaka Diếp là một cái tứ quả A-la-hán. Okay. Frankly, a four-stage arhat is not qualified to be a patriarch. Sự thật là một cái người tứ quả A-la-hán không có đủ cái đức, không có đủ cái sức để mà làm tổ sư. Namely, the four-stage arhat doesn't have enough virtues, doesn't have enough blessings, and doesn't have enough skills or knowledge or wisdom to be a patriarch. Okay, and yet, the Buddha, through this happening, he recognized Mahakashyapa as the first patriarch. So he said,
I transmitted my dharma to Kashyapa. Thành lúc đó Phật mới nói là ta đã truyền cái pháp tạng cho ngài Ma Ca Diếp. Okay, so when you look at what happened is the Buddha was not trying to transmit at all. Thì phải nói rằng lúc đó Đức Phật cũng cố ý truyền. So therefore, it's no transmission whatsoever. Technically speaking, it's no transmission at all. Ta nói một cách chính xác, Đức Phật lúc đó không có ý là truyền cái pháp tạng cho ngài Ma Ca Diếp. What is anyone can look up the Chinese recording what the Buddha said at that moment. Okay, because all right. So while they're looking for that, so technically speaking, the Buddha was not trying to transmit the Dharma at all to Mahakashyapa. Thành ra nói một cách là chính xác thì Đức Phật lúc đó không cố ý truyền cái pháp tạng, cái pháp cho ngài Ca Diếp. Not at all. Okay, and because of Mahakashyapa's reaction to his holding a flower, tại vì ngài Ma Ca Diếp có cái phản ứng với cái hành động Đức Phật cầm cái hoa đó, and he recognized Mahakashyapa is worthy to carry on the lamp. I can pass the lamp on to him. Thì lúc đó Đức Phật mới nhận ra rằng ngài Ma Ca Diếp là cái người có xứng đáng để nhập đăng, là nhận cái pháp được truyền cái đuốc từ Đức Phật tới Ma Ca Diếp. So he is worthy to receive the torch. The past the Buddha felt that he was worthy to receive the torch from him, from himself. Yes. At the time, the Buddha said to Mahakashyapa, 世尊言，吾有正法眼藏，涅盘妙心，既付诸于汝，汝能护持，相续不断。I have the proper Dharma, I treasure, Nirvana, wonderful mind. Now, 付诸 Now pass it on to you. Yeah, I confer upon you. I confer upon you. You can protect and uphold and let it continue. Do not stop. Very good. So phu trụ. Thành ra cái chữ là cái chữ lúc mà Đức Phật nói đó. So what happened? The exact recording, exact Buddha's words in Chinese. I'm sure he said something in Sanskrit, but we don't have the original Sanskrit character. You can depend. You can assume that the Chinese translation is very accurate. The Buddha basically said, "I didn't transmit. He never said I transmit to you." Đức Phật không bao giờ nói lúc đó là tôi truyền cái pháp này cho ông. He only said, I conferred upon you. I leave it in your hands. Ngài chỉ nói là cái pháp tôi để trong hai bàn tay của ông. And make sure that it doesn't get discontinued. Và ông đừng có để cái pháp này nó bị cắt đứt. So he said. So he never said I transmitted Dharma to you. Thành ra Đức Phật không nói là tôi truyền cái pháp này cho ông. Okay, so what happened between the Buddha and Mahakashyapa is actually no speaking and no transmission. Thành ra lúc mà cái sự kiện vậy đó xảy ra giữa Đức Phật Thích Ca Mâu Ni với ngài Ma Ca Diếp là thiệt sự là không có nói mà cũng không có truyền luôn nữa. After it's done, then he explained it. Từ lúc mà làm xong rồi, ngài mới giảng cho mọi người biết. He says, that's what happened. Okay, I didn't transmit it to him. I gave it to him. Asked him to
carry on, to propagate the Dharma. Thành Ngài nói là tôi không truyền với ông, tôi cho ông ca diếp, mà chỉ nói ca diếp là đem cái pháp mà ông hiểu biết đó mà truyền lại cho mọi người, cho đừng để cái sự hiểu biết đó nó mất. All he said is that I asked Mahakashyapa to try to preserve and pass on this Mahayana that he learned from me. Okay. Any questions or comments? Yes, internet. Can the line of transmission be broken? For instance, who transmitted to Master Xu Yun? We don't know that. We don't know doesn't mean it doesn't get. It doesn't. It's discontinued. Ai truyền Ngài Hữu Vân mình không biết, không có nghĩa là nó mất. Just that we're not privy to the information. Mình không biết, không có nghĩa là nó bị mất. Okay. In fact, when you look at the Dharma, why does it say the ultimate Dharma is no speaking, no transmission? Vì dạng về cái phần tại sao nói là cái mà pháp rốt ráo nó không có thuyết mà cũng không có truyền. Okay. What is this ultimate Dharma? Cái mà pháp rốt ráo là cái gì? His ultimate Dharma is the essence of Mahayana. Cái pháp rốt ráo này là cái pháp đại thừa mình. Okay. This ultimate Dharma here is this Mahayana treasury, Dharma treasury. Đây là cái pháp mà đại thừa, cái đại thừa tạng của mình, the Tripitaka, you will. Đây là cái tam tạng của mình. So far so good. That's what the ultimate Dharma. Cái pháp rốt ráo là tam tạng của mình. But actually, the Tripitaka is really not quite the ultimate Dharma. Mà thiệt ra cái tam tạng nó không bao gồm hết tất cả những cái pháp rốt ráo của mình. All right. So the Tripitaka is simply a small recording of the ultimate Dharma. Cái tam tạng mình thiệt ra là một cái nó sao chép lại một cái phần nhỏ của cái đại thừa mình thôi. Okay. The ultimate Dharma, the Dharma that's outside, that's not being recorded in the Tripitaka. Cái pháp rốt ráo mà không ở trong cái tam tạng, cái tam tạng của mình đó. Okay. Is what doesn't require speaking, doesn't require speaking at all. Cái pháp đó không cần phải nói. Okay. And doesn't require to be passed on at all. Và không cần nói và không cần phải truyền cho cái đời sau. Okay. Well, that's so. First of all, the ultimate Dharma is the Dharma that these Buddhas and Bodhisattvas understand. Nên cái pháp rốt ráo là cái pháp mà Phật với Bồ Tát mới hiểu được. Below that, people cannot understand this ultimate Dharma. Dưới cái trình độ Bồ Tát không thể nào hiểu được. There's no way for an Arhat or Pratyeka Buddha to understand this ultimate Dharma. Không cách nào một cái vị A-la-hán với chi Phật mà có thể hiểu được cái pháp rốt ráo này. Only the Bodhisattvas and the Buddhas will be able to understand it. Có Phật Bồ Tát mới hiểu được thôi. So far so good. So this Dharma here is what the knowledge of this ultimate Dharma is shared between the Buddhas and Bodhisattvas.
first of all. Okay? This ultimate Dharma here does not require speaking. Cái pháp rốt ráo này không cần phải nói. In order for the Buddhas to teach Bodhisattvas, they don't necessarily have to speak. Lúc mà Phật mà dạy Bồ Tát đó, Phật không cần nói. Speaking is a very low form of teaching. Nói là một cái cách dạy nó rất là trình độ rất là thấp. We need to hear it because it's where our world is. Cái thế giới chúng ta đó, in order to teach, we need to hear it. Okay? Mình dùng âm thanh, the sound is used to convey the teaching because we are confused. Cái lý do này là phải dùng âm thanh, lời dạy để mà trong cái thế quả ta bà này tại chúng ta mê muội. Okay, we're confused. Therefore, the ideal way to teach us in the sound world is by sound. Bởi vậy, trong cái quả ta bà này, cái cách dạy tốt nhất là dùng âm thanh. Okay? But when it comes to the Buddhas and Bodhisattvas, these Bodhisattvas are already enlightened. Khi mà tới nói Bồ Tát đã giác ngộ rồi. They don't necessarily need. You don't necessarily, the Buddha doesn't have to speak the Dharma for them anymore. Đức Phật không cần nói Pháp cho những Bồ Tát at all. Okay? Yes, question. The no speaking, no transmission here, is it the same idea or Dharma as in the Diamond Sutra where the Buddha said, I never said a word? I'm coming there. Yes, exactly. Exactly. So no speaking here means that you don't need to speak at all, okay, to explain the Dharma to the Bodhisattvas. Cái sự thật á, Đức Phật mà lúc mà dạy Bồ Tát không cần nói. Okay, so many ways for the Buddhas to teach the Bodhisattvas. Biết bao nhiêu cách để Phật, Bồ Tát dạy Bồ Tát được, thành không cần phải nói. Number one. So it's because this ultimate Dharma that this Dharma enlightenment cannot be described by words. Tại vì cái pháp rốt ráo này không thể nào diễn tả bằng cái ngôn ngữ được. It's not possible. Has no form. Không có cái tướng gì hết đó. Has no sound. Không có âm thanh gì hết đó. Okay? So that's why the ultimate Dharma cannot possibly be spoken or explained to you. Không thể nào giảng cái vị được. There's no need to explain to you. Okay? Không cần phải giảng cái vị. We explain to you so that we bring you the explanation is not about the Dharma itself. Tức là nói đó. Okay? Là không phải nói về cái pháp. It's talking about your confusion. Nói về cái mê muội của quý vị. If we speak the Dharma, then you don't understand. Nói cái pháp quý vị không hiểu. When the Buddha speaks, he speaks about the principle he talked about is to help you identify the nature of your confusion, your stupidity. To help you identify your three poisons that are confusing you. Phật nói Pháp là để cho quý vị dùng cái phương tiện để cho quý vị thấy được cái tham sân si của mình. He's not talking really about the ultimate Dharma. He's talking about the nature of your confusion. Khi mà Phật thuyết Pháp đang nói về cái vị về cái tam độc quý vị, and how to get rid of it, và làm cách nào để mà bỏ cái tam độc đó. If you can get rid of the three poisons and you become enlightened, then
you begin to see that the ultimate Dharma cannot be spoken. Lúc mà quý vị đắc giác ngộ rồi đó, quý vị mới thấy rằng cái pháp, Phật pháp mình không cần nói, không thể nào nói mà quý vị hiểu được. Cannot be conveyed by words. That's why the Chan school has 不立文字. And you need to go back to our materials and correct our materials now, because so far, last 15 years, my translation is incorrect. Okay? 不立文字, the Chan school, cái thiền tông mình đó, the first thing they say, 不立文字. Cái đầu tiên hết là thiền tông mình nói đó là bất lập văn tự. Okay? And we've been translating not establishing language. That's wrong. It's not establishing. Because I struggled for 10 years, but I can't really explain why is it establishing language. Why not? We have Chan jargons. We have Chan butting heads. That's language right there. Huh? Thành ra 10 năm rồi thầy dịch cái này là không có thiết lập văn tự, là trật rồi. Okay? Và tiếng Anh là trật rồi. It's incorrect translation. And I apologize to all of you. Thầy xin lỗi quý vị. Tonight somehow I was sitting and meditating. I said, wait. 不立文字 is not establishing. Okay? Rồi tối nay ngồi thiền mới nhớ sức là cái lập văn tự này, lập này không phải là thiết lập. It's not establishing. It's not building. It's not erecting. You know what it means? Does not stand on words, on language. Li here is to stand. Lập này là đứng. It doesn't stand on language. Nó không đứng ở trên cái ngôn ngữ. The Chan teaching does not depend on the language. Cái thiền tông đó, nó không cần đứng trên cái ngôn ngữ. It can, standing is a concept that you have something underneath you that you can depend on. Đứng có nghĩa là, see, the Chinese is so poetic. That's why it's so hard to translate the Chinese to a different language. Chữ Tàu nó khó dịch dễ sợ lắm. Okay? Tại vì cái chữ Tàu nó rộng quá đấy. It has so many meanings and it's so symbolic. Cái chữ Tàu nó trừu tượng, nó có nhiều cái ý nghĩa quá, mà nhất là có nhiều cái ví dụ quá, thành là khó mà dịch lắm. Li文字 here, li is to stand on, does not stand on the language and the words. Không đứng trên cái chữ, không đứng trên cái ngôn ngữ. You agree with me or not? Đồng ý không đồng ý? It doesn't need to stand on any language. Nó không cần đứng trên cái ngôn ngữ nào hết á. If you understand Chan, you don't need any language to express it. Thành ra khi quý vị hiểu cái thiền rồi đó, quý vị đâu cần ngôn ngữ gì mà diễn tả nó đâu. So far so good. Okay, we need to change all our translations, please. Okay, and our text. And I apologize again. It's my stupidity. Đó là cái vô minh của thầy. Okay. So you see, because the Chan captures the essence of the ultimate Dharma. Tại vì cái thiền tông mình là nó thể hiện, nó là cái tinh túy của cái pháp rốt ráo của mình. The Chan doesn't need any Buddha's name. Cái thiền tông không cần tên Phật. It doesn't need any mantra. Không cần cái thần chú nào hết. It needs nothing. Không cần gì hết.
And yet you still become enlightened. Vẫn giác ngộ được như thường. Okay? Because if you recite the mantras, if you recite the Buddha's name, eventually you have to go beyond the Buddha's name and the mantras for you to become enlightened. You have to go beyond the sutras. Tại vì những cái vị niệm Phật, cái vị tụng kinh, cái vị tụng thần chú, lúc mà cái vị đắc giác ngộ, muốn đắc giác ngộ phải bỏ cái kinh, phải bỏ cái Phật, phải bỏ cái hồng danh Phật, phải bỏ cái thần chú mới giác ngộ được. It doesn't need all those. Those are only expedients. Cái đó là những cái phương tiện thôi. That's why the Chan school is the essence of the ultimate teaching. Thành ra cái thiền tông mình là cái mà nó có cái tinh túy của Phật pháp rốt ráo của mình. That's why the proper dharma, all the patriarchs need to understand chant. They don't need to do mantras. They don't need to recite the Buddha's name. Thành tất cả những cái tổ sư bên đại thừa mình, cái dòng chánh pháp mình, all the patriarchs from Mahakashyapa all the way down to Master YongHua and the next second American patriarch, they all understand the essence of chant. Những cái vị tổ sư chánh pháp mình, ai cũng hiểu cái thiền ấy đó. Okay? That's required for them. Okay? That's required for them to be in charge of propagating it. Tại vì phải được như vậy mới có thể biết mình nên truyền cái gì, mình nên dạy cái gì. Is it clear? Only chant captures the essence of the Mahayana teaching. Cái thiền tông nó khiếp lắm. Nó có cái tinh túy của Phật pháp của mình. That's why the first thing the Chinese patriarch said, I'm teaching all this, but actually I don't depend on these words. Và thời mấy người Tàu, tao khôn, tao dạy mình hay, tao nói tôi dạy vì những lời này. Thiệt ra những cái lời này đó, okay, là tôi không cần. Cái việc hiểu cái pháp không cần như lời này. If I teach you whatever I teach you, you don't need to depend on these words. Okay? Cái tôi dạy cái vị này, you have to let go of those words. Phải bỏ những lời tôi dạy luôn nè. My teaching does not stand on my mouth, on my sound. Cái lời dạy của tôi nó không tùy thuộc vào những cái ngôn ngữ này, không phải tùy thuộc vào cái âm thanh này. Is it clear? Because that's what it means. 不立文字. It's beautiful. It's right there. I admit, I've been struggling for the last 15 years how to translate this properly. Thầy không biết nào dịch cái này. Every time I look, no establishing words, it doesn't sound right. 15 năm qua thầy giảng, khi mà dịch ra tiếng Tàu, bất lập văn từ ra tiếng Anh đó, nói là mình không thiết lập văn tự. Cái nghe nó chọn cái tai mình khó chịu lắm. It bothered me for 15 years. Okay? No more. Thank you. I'm liberated. Tối hôm nay thì được giải thoát rồi. Okay? See? Patient. Phải kiên nhẫn. Does not stand on the language. That should be a translation. 不立文字. Any questions? So that's why the Chan is the essence of ultimate Dharma. It says, no speaking. Thành cái thiền tông mình đó, là nó cái tinh túy của cái Phật pháp mình. Tại vì nó không có nói gì hết á. There's no speaking at all. There's no need to speak. And no transmission. Không có truyền. It's because the Dharma does not require to be transmitted. Tại cái pháp này không cần phải truyền. Either you get or you don't. There's no need to transmit it. Cái pháp này cái vị hiểu hay là không hiểu thôi, truyền nó làm cái gì? It's not. Transmission is not required. I teach you, either you get it or not. That's it. Thành ra lúc dạy cái vị hiểu không hiểu là cái chừng đó thôi, ngay lúc đó thôi.
Does it make sense to you? You have any questions? Ai nghe có hiểu, có thắc mắc gì không? So what is transmission then? And why do you keep on talking about chuyển? Tại sao không có nói transmission? Tại có nói về cái truyền. Is there transmission? There's no transmission. It's only Master YongHua who came to Master Xu Yun and say, okay, I accept the patriarchate from you. Thì Ngài Tiên Hóa tới gặp Ngài Tư Vân nói, tôi nhận cái pháp này, tôi nhận cái nhậm chức. He went over to assume the position of patriarch. There's no transmission. Okay? Thì khi Ngài Hư Vân gặp Ngài Tiên Hóa gặp Ngư Vân á, không có cái truyền gì hết á. Okay? Tới đó Ngài nói tới đó là tôi nhậm chức. I accept to be the next patriarch. And Venerable Xu Yun says, okay, I agree. I pass on to you. You're the next patriarch. Thì Ngài Hư Vân mới nói, được, đúng. Tôi chấp nhận, công nhận ông là tổ sư đời sau. Was there transmission required? Có cần truyền là không truyền? What's there to transmit? Huh? Does the job need to be transmitted? Cái chức vị tổ sư có cần truyền là không truyền? If you see, that's why you're so confused. Là cái vị mê muội dễ sợ lắm. For you, it's like a transmission from a patriarch to next patriarch. You think it's such a big deal. Cái vị đối với cái vị người mê muội cứ nói là tổ sư là trời ơi ghê gớm dễ sợ, được truyền chứ, truyền. But if you are at a person like Venerable YongHua, để cái vị nghĩ lại trường hợp Ngài Tiên Hóa. He looked at Venerable Xu Yun, nhìn thấy Ngài Hư Vân. He said, what can you give me? Ngài Hư Vân, Ngài Hư Hoa tới gặp Ngài Hư Vân nhìn là, ông cho tôi được cái gì? What can you possibly give me? Xu Yun is here. YongHua is up here. What can Xu Yun possibly give to Venerable YongHua that he doesn't have already? It's so beautiful because this is to show to you the nature of this transmission. There's nothing that Venerable Xu Yun had that Master YongHua didn't have already. Many times over. So how can Venerable Xu Yun possibly transmit anything at all to Master YongHua? Tại nếu Ngài Tiên Hóa đã có rồi, sao mà truyền được? He has it already. I repeat, nhắc cái việc. Master Xu Yun, the prior patriarch in China, is recognized to be a patriarch of the 5 schools. Ngài Hư Vân được công nhận là tổ sư của 5 cái dòng thiền. And he only recognized Master YongHua's Wei Yang lineage. Ngài Hư Vân là nhận Ngài Tiên Hóa, công nhận Ngài Tiên Hóa là tổ sư dòng khuyên ngưỡng. The 5 lineages, Wei Yang, Phà Yến, Thảo Tung, Lin Ji, and what else? Huh? Something. I forgot. Okay. The 5 schools. 5 Chinese schools. Come on, look it up quickly. Okay. 5 cái dòng nữa. 5 cái dòng là gì? Quy ngưỡng này, Wei Yang này. You have Tao Động này, Thảo Tung này. Okay. And you have Lin Ji này,
lâm tế này. Then you have phà diện này, you have pháp nhãn này. Then you have one more. Huh? Phà duyên. Duyên mệnh. Vân môn. All the 5 schools in China. Then with Xu Yun is recognized as a patriarch. All those 5 Chinese schools. And then look at Master YongHua and say, okay, I recognize you as Wei Yang patriarch. Rồi Ngài Hư Vân nói, tôi nhận ông á, công nhận ông á, làm quy ngưỡng, dòng quy ngưỡng thôi. That's right there tells you Wei Yang has all the other 4 as well. Lúc Ngài Hư Vân là như vậy, thầy nhìn thì biết ngay là quy ngưỡng có 4 cái dòng kia luôn nữa. There's no need to transfer the whole 5. It's too much work. Okay, so but what did Master Xu Yun do to give the Wei Yang knowledge to Master YongHua? Ngài Hư Vân làm gì để truyền cái sự hiểu biết của quy ngưỡng với Ngài Tiên Hóa? Would you like to know? That's what he did. That's what he gave Master YongHua. 0. Because there's nothing that Master YongHua had, Master Xu Yun had, that Master YongHua didn't have it already. Không có gì Ngài Hư Vân biết, Ngài Tiên Hóa không biết hết. Nothing. So that's why no transmission actually occurred between Master Xu Yun and Master YongHua. That là sự thật, thầy mới chứng minh. I just demonstrated to you, just proved to you. There's nothing, there's no transmission at all. Thằng giống như người mới chứng minh cho quý vị thấy rằng giữa Ngài Hư Vân, Ngài Tiên Hóa đó không có cái sự truyền gì hết đó. He stayed on to learn about, details of the job of a patriarch. Ngài Tiên Hóa ở lại để học thêm những cái chi tiết về cái chức vụ của tổ sư làm cái gì đó. He had never been a patriarch before, so it saves him time. Ở học tiếp như vậy thì đỡ tốn thời giờ. Okay, bớt cái sai lầm sau này. All right. Any questions? So that's why the ultimate Dharma that was passed on from Master Xu Yun, from the Buddha to Kasyapa, all the way down to Master Xu Yun to the Master YongHua, there's no speaking, there's no transmission. Để nói cái biết cái dòng đại thừa mình như vậy đó. Lúc mà truyền cái pháp từ đời này cái đời sau nó không cần nói mà cũng không có cái truyền gì hết đó. Same thing happened with Master YongHua, second patriarch. Như giữa Ngài Tiên Hóa với nhị tổ cũng vậy, là cũng không có nói, cũng không có truyền at all. When the second patriarch comes out, ask him, he'll tell you exactly the same thing. Khi ông nhị tổ nói, tao là nhị tổ, hỏi ông sẽ nói cái gì? He will tell you exactly what I just told you tonight. Okay? No speaking, no transmission. Không nói mà cũng không có truyền. So far so good. So this is typical Master YongHua's teaching. Rồi cái Ngài Tiên Hóa Ngài giảng pháp như vậy đó. He tells you a story. Ngài kể chuyện cái vị nghe between him and the other filial son Yo. Ngài kể chuyện cái sự gặp gỡ với Ngài với là cái ông hiếu tử Vưu. And then he throws in, but you know, what can be said is not the ultimate Dharma. Nói thì không thể nào là rốt ráo được, mà rốt ráo thì không cần thuyết mà cũng không cần truyền. But then ultimate Dharma requires no speaking, no transmission. And he throws in this complete advanced things, advanced teaching here that no one understands. Thành ra Ngài nói mấy chuyện giảng gì xong cái gì he lulls you into falling asleep, nghe buồn ngủ dễ sợ lắm. He said, this story lacks compassion. This story is so boring. The other filial son to me doesn't understand the Dharma at all. Thì nghe cái chuyện này, I sat there for
45 minutes listening to the interchange between them and all these things. But this guy doesn't understand anything. Why am I listening to this? And he throws in, what can be said? Cannot be ultimate Dharma. Nghe buồn ngủ dễ sợ. Xong rồi Ngài thảy ra cái pháp rốt ráo nó không có nói, không có truyền. Okay. Good question. Any other questions? The rest of the questions better be this good, otherwise I'll be so bored. Câu hỏi tiếp sau phải hay hơn, là phải tương đương như vậy, nhưng thôi Ngài thầy nhàm dễ sợ. No? Okay, let's continue. 是无说无传，应作入世观，没有什么可说的，也没有什么可传的。 Should make contemplation as such. There's nothing to speak about and nothing to transmit. Hãy nên quán như vậy. Không có gì để nói và cũng không có gì để truyền.六祖大师说过，对这个慧明大师说，慧明大师年六祖。 Master Sixth Patriarch said to this Master Huiming, Master Huiming drove away the Sixth Patriarch. Lục Tổ Đại Sư nói với Huệ Minh Đại Sư, lúc Huệ Minh Đại Sư đuổi bắt Lục Tổ. 拿这个衣钵在石头上生了根，拿不起来。 Chasing, not drove away. It's chasing after. Tried to take this rope and arms bow, which had grew roots into the rock, can't pick it up. Để lấy y bát đang bị dính chặt trên tảng đá, không thể lấy nó lên được. 他就说：“仁者，仁者是行者，行者。” Then he said, benevolent one. No, it was cultivator, cultivator. Sư Huệ Minh nói, nhân giả. Không, là hành giả. Not cultivator, cultivator. He addressed him as rancha. He should have addressed him as cultivator. So, not no was not cultivator. Master YongHua corrected Huiming. The English should be not, change no was to not cultivator, because this doesn't make sense. I will tell you in the future, I don't know if people can listen to both Master YongHua's tapes and our recordings. Can they? You mean Chinese and English Everything, together? yeah. There's a whole session here. Can listen to the whole session without having to flip between his tapes and ours. You can't, right? It's one video recording, has everything, the sound and everything else. They will find this a lot easier to understand than his tapes alone. Okay, and that's why we should make the effort to clean up the English a little bit to help them.
Okay, to avoid confusing them. That's all. So little things, I ignore a lot of things because the semantics is not a big deal. But when it comes to something as unclear, because this is a teaching. He says when you meet with a good no advisor, don't call him benevolent one. That's not the proper address. Okay. And because he's kissing up to 6th patriarch, and that's wrong. You don't kiss up to a monk. That's very subtle teaching here. Okay? Rancha is not the proper way to address. Okay? Not a proper way to address a cultivator. Right. He's not a monk yet. Sorry, at that time he's not a monk. He's only a lay person. But Hui Ming would say benevolent one because he said you're supposed to be benevolent, you're supposed to be a nice person, and then he can ask him for stuff later. But the proper address would be cultivator because they're all cultivators under the 5th patriarch. Anyway, these very subtle teachings. The Master YongHua throws in that people don't. You don't pay attention, you miss it right away. I just don't have time to explain everything to you. Thầy giảng cho biết là cái tiếng Anh nhiều khi trong tương lai người ta sẽ nghe, thay vì nghe cái băng Ngài Thiện Hóa không, nghe cái băng Ngài Thiện Hóa, nghe cái băng mình nó có cái pháp Ngài Thiện Hóa, mình giảng pháp Ngài Thiện Hóa cho mọi người nghe nữa, là có được cái lợi ích nhiều hơn. Thành ra lâu lâu thầy làm lơ mấy cái tiếng Anh, mấy tiếng Việt, lâu khi mà giảng trật á. Thì thầy mới phải sửa lại để cho tránh cái sự hiểu lầm thôi, mấy cái đại pháp Ngài Thiện Hóa thôi. Okay, continue. Master, a few slides later, Master YongHua said the benevolent one and cultivator both okay. Benevolent one is Bodhisattva and cultivator is Bodhisattva as well. Yeah, I suppose in Chinese, I suppose, yeah. But my point is being that he was kissing up to Venerable Hui Neng. So he called him Rancha, is to kiss up to him. And Master YongHua pointed out, when you try to get instruction from someone, don't kiss up to him, right there. You kiss up to people, don't expect, you kiss up to someone expecting to get some teachings, some special transmission of teachings, forget it, you're not going to get it. No teacher is that stupid. Go on. 这没有一定的。仁者是个菩萨，行者也是个菩萨。But can also say benevolent one, can also say cultivator. This is not fixed. Benevolent one is a Bodhisattva, cultivator is also a Bodhisattva. Nhưng cũng có thể nói nhân giả, cũng có thể nói hành giả. Điều này không nhất định. Nhân giả là một vị Bồ Tát và hành giả cũng là một vị Bồ Tát. 说是啊，行者，我为法来，非为欲来。 Master Hui Ming said, cultivator, I came for the Dharma, not for the robe. Nói rằng, hành giả, tôi đến vì Pháp, không phải đến vì y. 说我呀是为了佛法而来的，不是为了这个衣钵而来的。
He said, I came for the Buddha Dharma, not for this robe and alms bowl. Ngài nói rằng tôi đến là vì Pháp, không phải đến vì y bát. 那么在这个地方，我以前讲的时候已经讲过，我说这是慧明大师的答王语。 Then here, when I talked about this in the past, already talked about this, I said this is Master Huiming, he lied. Rồi ở chỗ này trước đây tôi đã giảng qua, đã nói về việc này rồi. Tôi nói đó là sự vọng ngữ của Huệ Minh Đại Sư. 为什么他答王语呢？他要是为法来的，他根本就不应该去拿那个衣呀。Why did he lie? If he came for the Dharma, he shouldn't have tried to take that robe at all. Tại sao Ngài ấy nói dối? Nếu Ngài ấy đến vì Pháp thì lúc đầu Ngài ấy không nên cố lấy y lên. 应该先就一见这个衣在这不用手拿的时候，就说行。 It should be, once he saw the robe on the rock, without using a hand to pick it up, he should say, Nếu như nhìn thấy y này trên tảng đá mà không dùng tay cầm nó lên rồi nói, 行者，我为法来，非为这个衣钵来的，这才不是答王语。 Cultivator, cultivator, I came for the Dharma, not for the robe. Then that is not lying. hành dạ, tôi đến vì Pháp, không phải đến vì y bát. Thì đây không phải là nói dối. 那么他拿不动了，在这个石头上往起拿他本来是个大将军，很有武力的。 Then he couldn't pick it up on that rock. He tried to pick it up. Oh, originally he was a great military official, have lots of strength. Rồi Ngài ấy không thể lấy nó lên, nó ở trên tảng đá đó. Ngài ráng cầm nó lên. Ngài ấy vốn là một đại tướng quân với sức lực mạnh mẽ. 也拿不动，拿不起来，所以他以后一想But he couldn't move it, couldn't pick it up, so he thought about it later. Nhưng cầm mà nó không động đậy, nhấc cũng không lên, cho nên Ngài ấy nghĩ rằng 这是天意，这是菩萨保护这个衣我不应该来抢Oh, this is heaven's will. This is the Bodhisattva protecting this robe. I should not come to rob it. Đây là ý trời. Ắt hẳn là Bồ Tát đang bảo vệ chiếc y này, ta không nên cướp lấy. Cho nên他才说行者，我为法来，非为衣来。 He then said, cultivator, cultivator, I came for the Dharma, not for the robe. Vì vậy, Ngài Huệ Minh nói, hành dạ, tôi đến đây vì Pháp, không phải vì y mà đến. 如果他把这个衣钵拿走了，拿得起来，他也不说他违法，也不说他违衣了，就逃之夭夭就跑了。 If he could take this robe and alms bowl, can pick it up, he wouldn't say he is for the Dharma or for the robe, would run away, escape without a trace. Nếu Ngài ấy có thể lấy được, nhấc được y bát lên, thì đã không nói rằng mình đến vì Pháp, không phải vì y bát, mà là đã bỏ chạy không lưu lại vết tích rồi. 所以我说他答王语，这不会有什么错的因为他就对我发脾气，我也不管，我也要这么讲。
That's why I say he lied. This would not be wrong. Even if he lost his temper at me, I don't care. I will still say it like this. Đó là lý do tại sao tôi nói Ngài đã vọng ngữ. Không có sai đâu. Nếu Ngài giận tôi cũng không quan tâm. Tôi vẫn nói như vậy.他说崔唯一来，六祖大师从这个草里边呢走出来。 Then he said, he came for the Dharma. Then Master Sixth Patriarch walked out of this grass. Rồi Ngài ấy nói mình đến là vì Pháp. Lúc đó Lục Tổ Đại Sư đã từ bụi cỏ bước ra. Master in the recording, he said, 那么他说是为一来 in the actual Chinese recording, but by the meaning it's like he changed his mind, saying that he came for the Dharma. What's the question again? Venerable Xuanxun, could you? I'm just asking because in the recording, Venerable YongHua said, 那么他说是为一来, but then in the text, in the Chinese text, it says 那么他说是为法来. I'm just wondering why is there a discrepancy? It should be he claimed he came for the Dharma, not for the robe. It's okay. He meant Fa, not E. It's okay. C实六祖大师知不知道他答王语呢？当然知道。 Actually, did Master Sixth Patriarch know he's lying or not? Of course he knew. Thật ra, Lục Tổ Đại Sư có biết Ngài Huệ Minh vọng ngữ không? Tất nhiên là biết rồi. 不过看他已经一念回光返照了，虽然答王语觉得很难得了。 But he saw him already had one thought of returning the light to turn the illumination inward. Although he was lying, he is still hard to come by. Nhưng Tổ thấy rằng Ngài Huệ Minh đã có một niệm hồi quang phản chiếu. Tuy là vọng ngữ nhưng cũng khó mà gặp được. It's not hard to come by. It's just that this opportunity is hard to come by. It's not he is. The opportunity, what he can gain out of this is so much. It's very hard to get this opportunity again. Rừng呢，不能求全栽培，不能说完全都是好的。 People can't demand perfection, can't say all is good. Này quý vị, không thể cầu toàn, không thể nói tất cả đều tốt. You see right there, the guy came with evil intention. Cái chuyện nó như vậy, cái ông nó tới với cái ác ý, and he tried to lie. He lied to the sixth patriarch, còn lừa gạt ngài Lục Tổ nữa, and yet the patriarch found a way to teach him and help him anyway. Mặc dầu như vậy, mà Lục Tổ vẫn tìm được cách để mà dạy ông, để mà giúp đỡ cho ông. So why did it happen? How did it happen like that? Làm sao nó xảy ra như vậy được? It's because the sixth patriarch was not judgmental at all.
Tại ngài Phật tổ hoàn toàn không có gì đó phán xét cái ông này. He doesn't approve or disapprove of him at all. Không có ai là ông này tốt hoặc ông này là xấu. He says, this man here, this is my chance to help him. Để cơ hội giúp ông thôi. There's no need to judge people. Không cần phải phán xét người ta. Alright? So that's why it applies to all of us. Cái này nó quan trọng phải nhớ như vậy. Don't look at people and judge them. Đừng nhìn tới người ta mà cứ phán xét người ta hoài. Bad boy, bad, good boy, bad boy. Thằng này dễ thương, thằng này dễ ghét. Not at all. Stop judging. Okay, let them be. Để cho đó, để nó yên thân. Alright?就好像你们这些个皈依我的人一样，本来你们颠颠倒倒很。 Just like you guys who took refuge with me, originally you all upside down. Giống như những người quy y với tôi, ban đầu quý vị đều là điên điên đảo đảo. 人多的事情不对的，我把眼睛一闭，不管了。 Many things were not right. I closed my eyes and did not care. Có nhiều điều không đúng, nhưng tôi đã nhắm mắt không quan tâm. 那么，六祖大师就草里面出来了，就问这个，听慧明大师这样讲，他就对他讲。 Then Master Six Patriarch came out of the grass and asked this. Listen to Master Huiming talked like this, thus talk to him. Sau đó, Lục Tổ Đại Sư từ trong bụi cỏ đi ra, rồi hỏi rằng, nghe Ngài Huệ Minh dạy trình như vậy, thì Lục Tổ giảng rằng, 是啊，你不思善，不思恶，好的你也不要想，坏的你也不要想。 With no thoughts of good and with no thoughts of evil. You don't think about the good, you don't think about the evil neither. không nghĩ thiện, không nghĩ ác. Ông không suy nghĩ về thiện, ông cũng không suy nghĩ về ác. 正在这个时候，就正在这个时候，如何是明上座的本来面目？ At just this moment, what is Superior One Ming's original face? Chính thời điểm đó, ngay tại lúc đó, cái gì là bổn lai diện mục của Thượng Tọa Minh? 慧明大师这刻就开悟了，被六祖大师这么一问，他就开悟了。 Look, Master Huiming immediately enlightened. Asked by Master Six Patriarch like this, he was enlightened. Thấy không, Huệ Minh Đại Sư tức khắc khai ngộ. Nghe Lục Tổ hỏi, Ngài liền khai ngộ. So that's incredible. That's the first student he had, that he applied his sudden teaching and helped him become instantaneously enlightened. Cái câu chuyện nó tuyệt vời lắm, tại vì lần đầu tiên một người tại gia, he's a lay person, he taught a monk to reach sudden enlightenment. Một người tại gia dạy người xuất gia mà đắc được cái đốn ngộ ngay lập tức lúc đó. And look at his mastery of his knowledge. Cái sự trí huệ Ngài ngoài hệ mình dễ sợ không? Okay.
Huệ năng, xin lỗi. Huệ năng, wisdom is Master Huệ năng wisdom is incredible. Chứ thì dễ sợ nữa. He mastered the certain teaching. Lúc đó chứng minh là Ngài hiểu được cái đốn giáo. It's funny, I've been watching the boy walking around. Thầy nhìn đứa con nít. Your internet people miss all the entertainment here that I have every night. Tối nào thầy nhìn nó đi hết. It's amazing. I had the chance to compare with the kids, the other kids. Có cơ hội so sánh những đứa con nít khác. And An Lũng was a few years before him, 2 years, huh? 2 years, 2 năm. Đứa kia, when An Lũng started to walking, he would fall forward. Con thằng nhóc kia thì lúc mà nó bắt đầu đi bộ, nó té sấp tới trước mặt. He's always looking forward. His temperament is looking forward. He wants to move forward. So that's why he has his forehead was full of contusions. Hồi đó cái trán nó so black and blue, cái trán nó xanh với đen không à. Okay. And so I told the mother, don't worry, let him fall. Mà khuyên mẹ nó nói thôi kệ để cho nó té đi. It turns out that it wasn't long before he learned how to walk without falling forward. This boy here doesn't fall forward. He falls on his butt. I bet you his butt is all black and blue. Thằng nhóc này thì nó không té sốc, mà nó té nó té bằng tòa chắc nó đen thui ở trong. Okay. It's fascinating. It tells you the temperament of people. Cho biết cái tính tình con người ngay lúc đó rồi. Okay. He's more intent on maintaining his balance before he does something. Đi nó thực giữ cái thế trước. Whereas the other boy, he's more interested in doing things. Còn thằng kia thì nó thích làm hơn là nó to him, balance first, huh boy? Huh? Okay, never mind. Going back to the real teaching. Real Dharma. 开悟了，完了，他还有说，说是上。After he got enlightened, he continued to say, he said, sau khi khai ngộ rồi, Ngài Huệ Minh nói tiếp. 密与密意外，更有秘密者乎？ Apart from the secret speech and secret meaning just spoken, is there yet another secret meaning? Ngoài các mật ngữ, mật ý do trên truyền xuống, còn có bí mật nào nữa không? 还有比这个更妙的、更秘密的吗？六祖大师就说。 Is there another secret, more wonderful, more secret, than Master Six Patriarch said? Còn bí mật nào vi diệu hơn, còn bí mật khác nữa hay không? Rồi Lục Tổ nói. 密在汝边，这个秘密的在你自性里边。 The secret is with you. This secret is within your self-nature. Nếu ông hồi quang phản chiếu, thì bí mật ở nơi ông. Bí mật này ở trong tự tánh của ông. 于汝说者即非密，我要能说给你的，那就不是密了。 What has been spoken to you is not secret. If I can speak it to you, that's not secret. Những gì đã nói ra thì chẳng còn là bí mật nữa. Nếu tôi có thể nói với quý vị thì đó chẳng phải là bí mật ạ. 一般人迷到这个密中，
以为密宗这就是密的。 Normal people are deluded by the secret school, thinking the secret school is secret. Hầu hết mọi người bị mê lầm bởi mật tông này, tưởng rằng mật tông là bí mật. 密宗它都有一个咒念啊，念一个南哑吽，这还有一个声音，有一个字说得出来。 Secret school all have a mantra to recite. For example, recite Anya Home. This has a sound, has a word, can be spoken. Mật tông đều niệm thần chú, ví dụ như tụng Án Dạ Hồng, có thanh âm, cũng có văn tự để nói ra. 真正密的也无声也无色，不落于这个色声香味触法啊，那才是秘密的。 Real secret has no sound and has no form. It will not land on this form, sound, fragrance, flavor, touch, dharma. That is secret. Mật chân chánh đều vô thanh vô sắc, không lạc vào sắc, thanh, hương, vị, xúc, pháp. Đó chính là bí mật. 也就是六祖他师所说的“密在汝边，与汝说者，即非密也”。 That is what Master Sixth Patriarch said. The secret is with you. What has been spoken to you is not secret. Đó cũng là những gì Lục Tổ Đại Sư nói. Mật ở phía ông, nếu nói ra được thì không phải là mật nữa. 我告诉你的那就不是秘密了所以一般人呢，你不要被这个密宗迷了。 What I told you, that is not secret. So normal people, you don't need to be deluded by the secret school. Những gì tôi đã nói với bạn thì không phải là bí mật nữa. Vì vậy, những người bình thường đừng nên mê lầm bởi mật tông này. 这是最上的法，这是真是不得了的了。 Say, this is most superior dharma. This is really something. Nói rằng, đây là pháp tối thượng, thực sự rất khó gặp được. And that's by the way, there you see the weakness of the secret school. Đây là cái yếu điểm của cái mật tông. The people at the secret school are greedy for something are greedy basically. Người tu mật tông thường tham. You're greedy for something special, tham cái gì đặc biệt. Greedy for something secret. Cái gì đặc biệt, cái gì bí mật. And that's why they can easily get stuck and họ bị kẹt. Okay, continue. A few more minutes. This Dharma is equal, no superiority or inferiority. This Dharma, the Buddha Dharma, is equal.
Chư pháp đều bình đẳng, không phân cao thấp. Pháp này, Phật pháp là bình đẳng. 没有哪个是高，哪个是低，哪个是上，哪个是下。 Which one is superior or which one is inferior? Know which one is upper and which one is lower. Không có pháp nào cao, pháp kia thấp. Không có thượng cũng không có hạ. 你用哪一个法相应，哪一个法就是妙法。 Whichever Dharma you use can attain a response from. Whichever Dharma is the wonderful Dharma. Bạn dùng bất cứ pháp nào tương ứng thì pháp đó là diệu pháp. 你与这个法不相应，那个法就不是妙法。 Are not attaining a response from this Dharma, that Dharma is not wonderful Dharma. Nếu pháp đó không tương ứng với bạn thì pháp đó không phải là diệu pháp. 并不是那个法不是妙法，因为和你不对机。 Not that Dharma is not wonderful Dharma. It is because it does not correspond with you. It's not appropriate for you. It's not appropriate for you. 对机。 Không phải pháp đó, không phải là diệu pháp, mà là không hợp căn cơ với bạn. That's it. Okay, so let's stop here tonight. So basically, what he's been talking the last few slides, the past few minutes, is that ultimately, whatever dharma you're practicing, bất cứ cái pháp gì cái vị tu đó, it should be appropriate for you. You should obtain a response from it. Quý vị tu thì có nó hợp với cái vị và quý vị được cái cảm ứng. Okay, and that's why we try to tell you that ultimately you should try to improve. Và chúng tôi khuyên quý vị nên cố gắng. To us, the better kind of response is to improve. Okay. Chúng tôi khuyên quý vị chỗ đó tu là phải cố gắng mà tiến bộ. Don't get stuck, đừng có bị kẹt. Okay. Don't look for these responses, đừng có kiếm những cái cảm ứng này. Don't be greedy, đừng có tham. Okay. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? It's very careful. When you learn the Dharma, you cannot be greedy. Đừng có tham. Lúc mà học Pháp, đừng có tham lam. Wei Ming came and he came with a greedy mind. Ông Huệ Minh, Ngài Huệ Minh tới gặp Ngài Lục Tổ đó, với cái tâm tham lam. Okay? So that's the typical of the people who come to learn. Những người tới ta như vậy, ta đều có cái lòng tham như vậy. Okay, and because he could not, but Huệ Minh is a superior person. Cái ông Huệ Minh là người rất là giỏi. That's why he realized that he could not get what he wanted. He could not get the rope. He switched. He's not greedy with the rope anymore. Ngài Huệ Minh là người rất là phi thường. Tới tham lam cái y bát mà lấy không được là đổi. He flipped just like that. He dropped the greed for the rope and the bowl right away. Ngài có khả năng mà bỏ cái lòng tham của cái y bát ngay lập tức. He ran, you know his story. He ran after the 6th page chart. He ran so fast
Câu chuyện là ngài rượt theo ngài Lục Tổ, chạy lẹ vậy. So he's the first one who reached Master Huệ Nặng, Venerable Huệ Nặng. Ngài là người đầu tiên một mình thôi đó, tại chạy lẹ quá đấy, rượt kịp ngài Huệ Năng. Okay, and he says, I'm gonna take this rope and bowl back and claim credit for this. Tôi tới cái này, tôi rượt cái này để tôi lấy cái y bát về để tôi được công. Okay, and when he realized that he could not do that, he dropped it just like that. Và khi mà thấy mình lấy không được, giật không được, bỏ. He's no longer greedy for it. That's incredible. Cái người này giỏi dễ sợ lắm. Master Huệ Năng saw that. Ngài Huệ Năng thấy được như vậy. That's why he taught him. Because if Huệ Minh was still greedy for the rope and the bowl, there's no way he could have understood Master Huệ Nang's teaching. Tại lúc mà Huệ Minh mà còn tham lam cái y bát đó thì không thể nào thông ngộ được cái lời dạy của cái ngài Huệ Năng. Yes. Master, does do not be greedy, including not be greedy to the Dharma as well? That's right. When you have no greed whatsoever, đừng có tham. Okay. No greed whatsoever. Không có tham gì hết á. Not greed for Dharma, not greedy for anything. Không tham pháp, không tham bất cứ cái gì. Okay. Yes, internet. If I felt very tired, heavy when trying to read the Shurangama mantra, does this mean it did not correspond with me? It means you have to keep on working. Keep at it. Okay, you don't decide. Sometimes you don't have the wisdom. That's why the xiang yin here, the response here, you shouldn't be greedy for the responses either. Đừng có tham với cảm ứng luôn nữa. All right. So at that time, that point when Master Huệ Nặng, Venerable Huệ Nặng realized that Huệ Minh was able to let go his greed, that's why he decided to teach Huệ Minh. Ngài Huệ Năng thấy cái ông Huệ Minh này đã bỏ ra cái lòng tham, thành ra mới dạy cho ngài. Okay, he taught him to look into his Buddha nature, dạy nhìn tới cái Phật tánh của mình. All right. So don't blame. Don't say don't come to the good advisor. Teach me. Okay. Đừng có tới mà đòi dạy. Okay. All right. We stop here tonight. Ngừng lại đây. Thank you everyone. Good night.